Xin chào tất cả mọi người, mình là giáo viên Thảo Vân của The IELTS Workshop và hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn một video về Speaking Sample Part 1 chủ đề Cinema và Movies. Are you ready? Let's go! Hôm nay chúng ta sẽ có 4 câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất, do you usually go to the cinema when you were a kid? Câu hỏi thứ hai, do you usually go to the cinema with your friends? Câu hỏi thứ ba, do you still enjoy watching the movies you loved as a child? Câu hỏi cuối cùng, do you prefer watching movies at home or at the cinema? Yes, absolutely. I have been a movie buff since I was knee-high to a grasshopper. I recall going to the cinema with my mom to be engrossed in superhero blockbusters. I have a hectic schedule now, so I only watch movies with my friends once in a blue moon. Our friend group is often interested in sci-fi and romance movies or any box office hits that we hear on the news. It depends. I'm still a sucker for the superhero category, but not all the same franchises I used to love. Some movies have turned into cash cows and are not as high quality as they used to be. Well, my personal preference would still be the movie theater. As I told you, I'm into superhero movies. Therefore, I want to enjoy the mind-blowing CGI effects and the magnificently modulated music to the fullest. Thường thì khi làm Speaking Part 1, câu đầu tiên mình sẽ trả lời trực tiếp câu hỏi của giám khảo dành cho mình. Và câu thứ hai có một tip nho nhỏ, đó là mình sẽ trả lời các câu hỏi về what, how, where, when, why. Và đó là Sample Speaking Part 1, chủ đề Cinema Movies. Mình là Thảo Vân và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.